On slide 1288 of the Earth Store Sutra, tấm 1288 của kinh Địa Tạng. 有人翻译给他吗？请你行。现在在讲1288页，欢喜地。看不出来。等一下。We are in the midst of talking about the major milestones of cultivation in Mahayana. Đang giảng về cái phần. 我们现在讲的是大圣里面最主要的一个重要的一个法门。这个那个不是法门，不是那个是阶级那个阶段。milestone. Yeah, the major portion. 阶段。Because the 10 grounds are the basis for it describes the unfolding of enlightenment in Mahayana. 因为实力的法门是在大圣来讲是把你引入的那个开悟的。Cái pháp thập địa, cái thập địa này nó mô tả ra cái quá trình của cái sự giác ngộ nó ra sao. Okay, meaning that you become enlightened at the first ground. 他的意思说，你可以当你在初地的时候，你就可以在初地的时候开悟。Có nghĩa là nếu quý vị muốn giác ngộ là phải nhập được sơ địa. Rồi từ sơ địa trở lên nó có cái quá trình, nó có cái loại cái sự giác ngộ nó càng mở thêm nữa, nó càng nới rộng ra nữa. So what happens is that the enlightenment occurs when you reach first ground bodhisattvahood. And beyond that, as you progress further, your enlightenment becomes more complete. 当你在初地的时候开悟的时候，如果你再往前继续的修行下去，它会就是更进一步的。So what we're not describing, what this sutra is describing to you, how to get to the first ground. Okay. 经文的描述是让你引你入初地的。Nên cái phần này mình không giảng cái gì làm sao mà từ đây mà tới được cái sơ địa, nó không phải cái chuyện của cái kinh này. Đều cái phần này mình giảng thì biết là cái sơ địa, cái quá trình từ sơ địa nó thập địa nó có một cái quá trình rất là thích thú. So what happened is that in this sutra here we're not explaining to you how to get to the first ground, but in this particular area here we review a little bit, give you an exposure of what from first ground to 10th ground, how the enlightenment broadens. So it's rather fascinating aspect of Mahayana. 在经文里面的描述是让你怎么进入初地里面的开悟，但是我们是从初地里面到我们所讲的是初地里面到实地的这个中间的断层，让你能够更进一步的把这个开悟的这个层次提高。So the exact details will be found in the Avatamsaka Sutra or at less details as Shrangama Sutra. 这个在华严经里面曾经提到很详细的。楞严经也有，可是还没有那么。楞严经里面也有，但是没有华严经讲的那么详细。Thành ra muốn rõ ràng nhất phải đọc cái kinh Hoa Nghiêm mới thấy được cái quá trình này. Nó có địa chi tiết rất là đầy đủ.
Kinh Thủ Lăng Nghiêm cũng có, nhưng đều nó không có chi tiết đầy đủ như vậy. Alright. So that's why that brings to mind why my master Shen Hua, when they came to the US, he made sure he spent 10 years explaining the Avatamsaka, the Flower Adornment Sutra, because he wants to record this Dharma of enlightenment. 这就是为什么我的师父千化老和尚，他花了10年的时间在美国宣扬讲说华严经。Thành ra bởi vì tôi mới nhớ lại tại sao cái tâm huyết của ngài Tem Hóa khi mà ngài tới cái xứ này là ngài giảng kinh Hoa Nghiêm, ngài bỏ 10 năm trời giảng kinh Hoa Nghiêm, ngài giảng nhiều khi giảng 2 bữa 3 bữa luôn để giảng cái kinh này, để giảng cái pháp giác ngộ đó là sao. Okay. When he explained that, he was even explaining 2 or 3 sessions of the Flower Adornment Sutra per day, just to complete it within 9 years. That's how important the Dharma is. 每天之内宣讲两章的法华经。Meaning 6 hours a day. 每一天6个小時。Thành hồi trước mà ngài Thế Hóa giảng cái kinh này nó quan trọng lắm, tại vì nhiều khi một ngày ngài giảng 3 bữa, một bữa có thể một ngày giảng 5-6 tiếng đồng hồ giảng kinh này thôi, mà 9 năm giảng mới xong. So that's why eventually, after I'm done preparing you with the other smaller sutras, I myself will have to spend maybe 15-20 years to explain to you the Avatamsaka Sutra as well. Bởi vậy trong tương lai khi tôi giảng xong cái phần mấy sự soạn chữ vị rồi, cuối cùng phải giảng kinh Hoa Nghiêm luôn, phải khoảng chừng bỏ 15-20 năm để mà giảng kinh Hoa Nghiêm. Okay. Alright. So going back to slide 1288, trở lại một cái tấm 1288. Okay. We talked last week about the ground of joy. Tuần trước nói về cái hoan hỷ địa. Joyful because that's you reached the area of enlightenment. You become enlightened. That's why the joy is incredible. You're so free. Finally. Like Martin Luther King says, what is it? Free at last, free at last, free at last. Thank God I'm free at last. American humor. They don't get it. Yeah. 现在我们回到上礼拜所讲的10地里面的欢喜地。欢喜地是引你入开悟的，它是非常重要的。就是忘掉。Is that what he puts on his tombstone, right? It's engraved in his tombstone. Actually, before it was from a speech he made earlier, that kind of thing. But it was fascinating that the joy from being free of it all. 他说欢喜地里面这种喜悦是非常奇妙的，无法形容。cái giác ngộ nó thích thú dễ sợ, tại vì because at that point in time you know you're enlightened. You know. It's like right now where you are, you don't know where you are because you're confused. When you become enlightened, you know you finally are enlightened. The first time in your life, you know you are enlightened. 在座的各位，因为你们现在还没有开悟，所以你们还有点糊涂，还不知道这个境界。当你开悟的时候，你就会体会到那种喜悦是无法形容的。Thành cái giác ngộ nó hay lắm, là khi mà quý vị hiện bây giờ quý vị đã mơ hồ không biết mình ở đâu hết. Okay? Khi quý vị giác ngộ, biết ngay lập tức mình giác ngộ. Mới gọi là giác ngộ mình biết rồi. Mình biết mình giác ngộ luôn nè. Nghe cô? A question, yes. Yeah, we don't have to. You don't have. That's obvious. Ông nói là tôi chắc chắn tôi biết là chưa giác ngộ. Tôi nói nó đương nhiên là rất rõ ràng là ông chưa giác ngộ, không cần nói. Yes. 他说是我知道我还没觉悟，而且那不用说呢。
Number two, leaving defilement. Cái điều thứ nhì á, một khi mình giác ngộ rồi, cái quá trình tiếp mình á, là mình ly cấu. So once you become enlightened, the next step is you cleanse yourself. You leave defilements. 第二步就是离垢地。当你开悟以后，第二个阶段就是开始。I know some of you, especially text, thinks that I'm enlightened. Finally, I can reach retirement. I can retire and take it easy. No, they keep on working and say, now I'm going to continue to cleanse myself. 可能有些人 Isn't that interesting? 我开悟了，我现在可以退休了。事实上不是这样的，你要更进一步的、更用功的去修行。Quý vị thấy nó hay dễ sợ. Một khi thường người ta mấy bệnh nhi mà ni sư mà chắc mà vãng sanh, tôi vãng sanh, tôi về hưu được rồi, không cần lo gì nữa hết. Các vị Bồ Tát người ta mà cái giác ngộ nó còn quý hơn là vãng sanh nhiều lắm, không thể tưởng tượng được. Ok, nó bất khả tư nghị. Người ta giác ngộ, người ta không nghĩ, ta không nói là bây giờ tôi về hưu được rồi, tôi không cần tu nữa nghe, không có đâu. Cái địa thứ nhì là bắt đầu mình gội sạch, gội gì đó, lọc, gọi lọc thêm cái mình để cho mình càng ngày càng thanh tịnh hơn nữa. Thanh gọi cái gì? So what are you putting aside? You putting aside the greed for personal comfort. Cái đặc biệt là bỏ gạt cái gì? Cái này vi tế dễ sợ lắm. Now, remember, we are in the enlightened area. Quý vị phải nhớ rằng cái này là trong cái phạm vi những người đã giác ngộ rồi, nghe chưa? Now we're looking at the problems of the enlightened people. Okay, this is why it's so fascinating to me. Okay? We're looking at what the enlightened people are preoccupied with. Okay, they have to deal with to further their enlightenment. Thành ra cái pháp này nó hay dễ sợ, tại vì mình thấy cái pháp cái người xuất gia, cái người ta giác ngộ rồi, một khi giác ngộ rồi á, thì những cái khó khăn của sau cái quá trình của tu hành tiếp tục là sao? Là khi ta giác ngộ rồi, ta phải đương đầu với cái chuyện như là cái bản tính mình á là thích thoải mái. Dễ sợ không? Mình còn thích thoải mái, mình có quyền giác ngộ như thế. In other words, folks, Randy, if you have greedy for personal comfort, you still have a chance to become enlightened. How's that? That's the flip side of it. Nói cách khác, hiện bây giờ mình chưa lo, ok? Bây giờ mình cứ thoải mái, mình cứ tham cái thoải mái, cái sung sướng, mình vẫn được giác ngộ như thế. So in other words, you see that the Dharma here reveals to us that in order to become enlightened, okay, the problem that greed about personal comfort, okay, is not an obstruction to your getting enlightened yet. Am I making sense? This is why it's so important to look at these things. 他刚说的有一个就是说，那个意思就是说，如果你还有一点贪欲的那种贪心的意念的时候，还是有机会可以去开悟的。但是开悟以后，还是要去除掉。对，到第二地之后，你一定要除掉那种离欲。要你私人的那些不好的那些，就是贪欲的那些意念。Okay, so we still safe. Okay, all right, and there's also a subtle greed for sexual pleasure as well. Isn't that fascinating? There's a very subtle greed for sexual pleasure. 他们那个贪欲是很维系的，就是像我们人那个爱欲。爱欲是，还有很小的爱欲的部分，很细的。非常危险。
Thành ra cái phần khác nữa là các ngài phải cần gạt thêm một cái tham dục về cái tình dục nó còn rất là tế nhị ở trong. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, question. He says the question is a typical question, a traditional question. The question is, when you become enlightened, is that you become enlightened đốn ngộ của nó đốn ngộ hay là tiệm ngộ chứ gì? Okay. The question is that she phrased it wrong, but I rephrased it for her. The enlightenment is that sudden or gradual. Okay? I don't know because I'm only making projectors, okay? Because if I tell you I know, then I'm confessing I'm enlightened. So I'm not. Okay? So I can tell you what I think. Tôi không biết, tôi phải nói thẳng là tôi không biết, tại vì tôi chưa giác ngộ. Tại nếu tôi nói tôi biết, có nghĩa là tôi nói cái gì tôi giác ngộ, okay? But you take it at face value, okay? There is no sudden enlightenment without gradual enlightenment. Period. 他说在这里根本就没有那种出来天的开悟的。顿悟跟见悟。你如果是有顿悟，是因为是你有见悟的，才有顿悟。Có tiệm ngộ mới có được đốn ngộ. Không thể nào có đốn ngộ mà không có tiệm ngộ được hết. Okay? Yes. I bet that in a way it's because you develop the qualities and you develop the qualities and finally there's nothing left to do and you just become yourself. No, what she's referring to is a sudden enlightenment versus gradual enlightenment. Is the enlightenment is it sudden or is it gradual? It's a good question. Typical question. My answer is that there is no sudden enlightenment without gradual enlightenment. Meaning you have to work for it. Nói cách khác, muốn giác ngộ, phải giác ngộ từng bước, chứ không thể nào nhảy cái bục được. Bởi phải đi từ sơ địa, nhị địa, tam địa. Sau có đó rồi mới nhảy được. Khi đã qua rồi mới nhảy được. Once you go through the gradual enlightenment, then you can do a jump. In other words. Is that clear? All right? Yes. So during the first three steps, you are starting to get enlightened for certain area. What? You mean these different grounds that you're referring to? Yeah. Basically, enlightenment is like a ball. And first ground is one, you see the ball, but you only see one aspect of one facet of the ball. Second round, you see more facets, and you see more and more and more until you become a Buddha and you see the entire thing. Is it clear? Yes. You see, this is very difficult. This because it's not explained in that way. I need to explain it in a way that the Americans and Westerners understand it. Because if you explain it in a Chinese way, no one understands it. It's too literary, the Chinese. It's too subtle. The Westerners can't take it. It's like a ball. Because you're thinking like Chinese. I'm thinking like American. She has a hard time translating into Chinese because she's thinking like Chinese. I'm describing it for the Americans, for Westerners. That's why she's struggling with it. So what happened is enlightenment is that you see that ball already. Everyone sees the same ball. Okay? 不是那个碗，那个
那个球 okay. Enlightenment is like a ball, like a diamond. Okay. 他说开悟就像一个钻石球或是一个钻石。It has many facets. Has many facets. 一点一点，慢慢的你就会看到全部。Okay. Thành ra cái giác ngộ là mình thấy được cái giống như hòn ngọc vậy đó, hòn kim cương đó. Nhưng mình thấy được một khía cạnh thôi. Thành ra mọi người đều thấy cái kim cương, cùng thấy một cái kim cương đó hết. Đều người này thấy rõ hơn người kia. So what happens is that people at different levels of enlightenment see the same diamond, but the high level of enlightenment see more of it, have a more complete picture of it. 这个就是为什么有很多人开悟，但是层次不同。层次高的人他就看到多一点的境界，层次低一点的话，他也是开悟，也看到这个球或是这个钻石，但是他没有看到它全部的景象。对，说得很好。You see, you need to explain it in the Western way because the way the Chinese explain it is way too subtle. Don't you think? I mean, it makes it more easy for the Westerners and the new generations, our children, to understand it. 他说这个东方跟西方的说法是很大不同。东方人他是用这个球这样来比喻，但是在我们西方，因为我们言语上、中文上面有很多言外之音，我们很难去形容出来。Thành mình giảng pháp mình phải giảng theo cái thời đại này mình giảng ở cái xứ này thì phải những cái tuổi trẻ nữa phải giảng một cái cách mà tụi nó hiểu được, nó theo nghe nó hiểu được. Còn giảng theo mà những thầy cái tổ sư mình giảng thì không ai hiểu cái giác ngộ là cái gì hết. Okay, it has never been described this way before, by the way. Okay, I only took a lot of liberties in describing it as a ball or a diamond. 以前我们从来没有这样的讲过描述这些境界的。Thành ra trước giờ người ta ngay giảng giác ngộ một cách như vậy, tôi phạm thường lắm mới đặt ra cái chuyện nói là nhị trái banh hoặc là nhị cái viên ngọc kim cương vậy để cho rạng gì là cách nhìn của cái pháp nó như vậy đó, nó hợp thời đại này hơn, nó dễ hiểu hơn, nhất cái tuổi trẻ nó nghe nó hiểu được. Alright, any questions? 有没有什么问题？ Number 3, emitting light. Cái thứ ba, phát quang điện. 现在我们讲发光地。发光地。发光地。对。Here, his light is so bright, like. 那个光是非常明亮的。cái phát quang này là cái này là tại vì cái trí huệ khi mà cái trí huệ nó phát, cái quang từ trí huệ nó phát ra. Okay. Tại sao bắt đầu nó phát quang? Phát quang là tại vì quý vị mà càng thanh tịnh, cái người quý vị càng thanh tịnh thì cái quang nó càng phát ra nhiều. What happens is that if the more purified you become, the more pure you become, the purer you become, the more bright you, the brighter your light of wisdom becomes. 那种光是越来越明亮，越来越清净的智慧之光。Okay, any questions? That's why the third round is once you become purified. Second round, you complete the purification. Number 3, then you are bright. Okay. 当你到了发光地的时候，就是非常的 bright 光亮。因为是 on the second ground, you cleanse yourself, you purify yourself. Second ground. 已经把你那些污垢。You complete that. Then the third round naturally, then you emit light because you purify. 的时候，你已经把你那些污垢、那些不好的东西都清除掉了，所以你在三地的时候，你在发光地除垢，你除垢了以後。除垢以後，在發光地以後，就自然而然的就非常的明亮，非常的光亮。Cái nhị địa là mình rửa sạch mấy cái ô uế của mình. Là khi mình rửa sạch trong rồi, bao nhiêu người mình nó phát quang. Okay. For example,
cái cô ngồi sau đó, cô bắt đầu vào sơ thiền, nhị thiền, bắt đầu sắp vào nhị thiền rồi đó. Khi vào nhị thiền, người bắt đầu nó phát quang. Okay? So, for example, there's a lady in the back who reached first dhyana. She's about to enter second dhyana. When she really enters second dhyana is when she emits light. 就比如说，有一个女士在后面的，她现在是在一禅。当她进入二禅的时候，她自然而然就发光了。Gần gần giao tao ở禅. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, number 4, blazing wisdom. Okay. 第4个就是焰慧地。Diệm huệ địa. At this point here, you are further purified, and that's why the light now becomes blazing. 这个是让你再进一步的更清净。Thế này là tại vì từ tam địa mình tiếp tục càng thanh tịnh hơn nữa thì càng ngày cái huệ quang của mình nó càng sáng, nó càng giống như này, nó giống như lửa vậy luôn. Okay. Giống. All right. Number 5. Difficult to conquer. Thứ 5. Nan thắng địa. 第5个是难胜地。Okay. At this point in time, okay, that's when they have tremendous spiritual powers, and 里面你有就有很神通，那种神通。难思议神通。Okay. Or you are invincible in debate. Okay. 或是你有辩才无碍。Lúc đó mình có thần thông, rất nhiều thần thông, hoặc lúc đó mình cái biện tài mình vô ngại. Okay, that's why these people are invincible. Những cái tới cái ngũ địa rồi đó khó mà thắng như sao, khó mà thắng những cái vị này lắm. Okay, any questions? Number 6. Thứ 6. Manifestation. Ground manifestation. Okay. 6个是现前地。hiện tiền địa. And here there are even more manifestations of the wisdom and the light. 在现前地的时候，有更多的智慧，显现更多的智慧跟光。Manifestation means 现前，现出来。Thì cái chỗ cái lục địa này là có nhiều cái trí huệ và cái ánh quang, nó có nhiều cái hiện, nó hiện tiền ra, nó có nhiều cái nó lộ ra nhiều cái nữa. Okay, number 7, far traveling. Thứ 7 là viễn hành địa,远行地. Okay. Meaning that now your reach is even further than before, much further. 那个意思就是你可以接触更远的范围。cái thất địa này có nghĩa là mình bây giờ cái ảnh hưởng mình nó còn xa hơn lúc trước nhiều, xa không thể tưởng được. Lúc trước mình còn eo hẹp, bây giờ nó xa, rất là xa. Okay? In Chinese called没有. This is only says now your influence, your range, your scope is even further and much further than before. 这个只是说你现在比以前更就是可以。And when you go to the 8th round Bodhisattva, so quý vị tới cái bát địa. And this is when there's a leap. Khi mà tới từ thất địa đến bát địa, có một cái sự nhảy xộn. Okay? Because
The 8th round Bodhisattva and up are called Mahasattvas. 第八个是不动地，当在不动地的时候，你不需要去移动。没有，从第七地到第八地有很大的合格。第七地跟第八地中间还有很大的一个间隔阶段。And what happens is when you reach 8th round Bodhisattva, now 你变成摩诃薩。Mahasattva 大和尚，大菩萨。当你到了第八地的不动地的时候，你那个时候已经就成为大菩萨。以前你只是一位菩萨而已，你不是一位大菩萨，要是啊，对。八地以上才可以叫大菩萨，聽得懂嗎？tới thất địa, từ thất địa đến bát địa nó có một cái khoảng cách rất là cao. Khoảng cách đó tại sao nó cao? Nó rất là lớn. Tại sao như vậy? Bát địa trở lên mới được gọi là Đại Bồ Tát. Còn dưới bát địa, thất địa tới thất địa chỉ là Bồ Tát thôi. Is that clear? So for example, Earth Store Bodhisattva is called Mahasattva because he's 8th ground or higher. 比如来讲的话，那个地藏菩萨是称为大菩萨，因为他是在八地上。For example, Master Xu Yun is a Mahasattva. Như ngài Hư Vân là địa bát địa. Tại vì ngài Hư Vân là bát địa Thanh Bà đó, ông là Đại Bồ Tát. Alright. Whereas Master Sử Hạng in Taiwan, 我们台湾淡水的那个慈航法师，肉身菩萨，那不是，他只是七地菩萨而已，所以他只是一位菩萨，不是一位大菩萨。所以他只到七地，所以他是菩萨，还不是他没有称上大菩萨。Chẳng hạn như bên Đài Loan có một ngài tên là Từ Hàng đó, nổi tiếng lắm, biên kinh nhiều kinh, giảng kinh rất hay. Ngài coi là người Đài Loan tôn là nhục thân Bồ Tát á, nổi tiếng lắm. Thì ngài đó mới thất địa thôi, thành ra mới là Bồ Tát, chưa là Đại Bồ Tát được. Okay, so the 8th round is unmoving. 所以八地的时候，在不动地的时候是不动的。bất động. Okay. The unmoving here describes the state of samadhi that is so deep that you are unmoving no matter what. I'm going beyond the description here. 不动的意思，它是在很深的定力之中，所以它不动。Thành ra ngay vì bát địa gọi là bất động, tại sao gọi là bất động? Bất động là tại vì cái định lực ngài nó thâm hậu dễ sợ lắm. Thành ra không có gì mà đụng ngài được hết đó. Hoàn toàn bất động, không gì được di động ngài nổi. So for example, Master Xu Yun, you see his pictures, he's like that. I mean, you cannot move that man. Period. 就像你看虚云老和尚的相片，虚云老和尚的相片就有那种不动的那种，让你那种感觉。He's always like this. He's always close his eyes, and you know, and no matter what happens around, his eyes always closed, and he's always like this. 发生什么事情，他永远是眼睛合起来在定中的。Isn't that right? Isn't that right? Your experience? Quý vị có thấy như vậy? Randy, is that how you perceive him? It's always like that. Yeah, whatever you guys do, I'm unmoving. 那意思是说，不管你们外面发生的是什么事情，我都不动于心的。No matter how loud Joseph becomes, I'm unmoving. 不管是Joseph在旁边怎么吵，我都不在乎的，无动于衷的。
Even if he runs across the Buddha hole, I'm still unmoving. 当他在大殿里面跑来跑去的时候，我也不在乎的，我也没看到。That's why I always have fun when I see Heng Liang sitting by the side and see a dog here and the dog moves across it. I'm having fun watching people's reaction. And she moved, her mind moved, her mind was hopping along with the dog. What do you think? I'm letting the dog speak Dharma. I'm letting Charlie speak Dharma to the rest of you. Why are you moving? It's only a dog. You, a human, allow a dog to move you. Isn't it beautiful? You want only advanced and incomprehensible Dharma. I allow the dog to speak Dharma to all of you. I want to see who moves, whose mind moves. Hả? Bây giờ pha gì hả? She's thinking about it. 然后那个学老师，我只听到后面的，我在看你们谁在动，前面我没听。Because you see, you guys expect me to explain deep and profound principles, right? So that you walk away and say, this guy is so wise. I don't understand a thing he explained today. He must be so advanced cultivator. 他说你们希望我讲更深奥的道理。Cái gì tới nghe pháp là cứ mong là thầy nói những cái pháp lý nào mà không hiểu gì được hết á. Mới về mới tặc lưỡi nói với nhau, thầy ngày này giảng sâu quá, mình không hiểu được cái gì hết á. Ông này ông giỏi quá đi. Okay? I'm not like that. I let the dog speak Dharma to you. 他说我并不是像这样的，他说我是让狗来说法给你们听。Tôi khác. Tôi để con chó nói chuyện, quý vị. Nói chuyện để mỗi lần mới thấy con chó tới, cô là cứ nhảy tưng tới con chó. Thì là mình con người mà để con chó nó động cái tâm mình. Mình tu về trình độ gì dở chứ. Là chó nó nói pháp mà không hiểu. Mà cứ nói là sao mà để chó vào trong Phật điện, thầy kỳ cục dễ sợ. Chó vào Phật điện mới nói pháp được chứ. Nó ở ngoài sao nói pháp mình thấy được. So what happens? People complain and say, "How come the master allows the dog to go into the Buddha hole? It's not adorned. It's not a good thing. If I don't allow the dog to come into the Buddha hole, how can I let the dog speak Dharma for you?" 这就为什么有人向我抱怨说是为什么这位法师他允许狗在大殿里面 Fun? You think I'm not having fun speaking Dharma? 狗进来大殿里面，我怎么让狗说法给你们知道呢？ Thành cứ có người than phiền nói là thầy để thầy cái điểm chó vào trong Phật điện nó dơ rồi nó mất cái trang nghiêm Phật điện. Tôi nói nếu mà để nó ở ngoài thì ai nói cái pháp con chó cho quý vị nghe bây giờ. Mà con người mà thấy cái chó mà thua con chó nữa, để con chó nó động nữa, nó ráng mà chịu, vẫn chưa hiểu. So that's why if you're human, you allow a dog to move you. Think again. Walking down wrong path, my friend. Thành người đó mà mình tỳ kheo rồi này nọ mà để con chó nó động cái tâm mình quá giờ. Tôi xoan quá. Bởi tôi để chó nói chuyện, nó pháp chó cả năm rồi mà chưa ai thấy được cái pháp này hết. So I allow the dog to speak Dharma for over a year now. No one gets it yet. 所以我允许狗在这里面1年了，让它向你们说法，因为你们一看到它，你们动。Any questions about the dog Dharma? 有没有什么问题？关于狗的法。Ai muốn hỏi về cái pháp chó không? Pháp chó là pháp bất động. 狗法就是你不动。狗法就是你不动。Pháp chó thấy không? Pháp chó là pháp bất động. Không động. Nó ngồi đến đầu mình cũng không động nữa.
Mà để con chó nó đụng mình. Alright. So, and because he's unmoving, thành thì cái vị Bồ Tát này chân不动的，什么都不会动，可以动的 ，OK， 什么都不会的。不管什么境界都不会影响他，没有办法让他动。Thành ra bất cứ chuyện sao ra, cái ông này á không động không được. Big problem. Big problem. He did not want to move forward anymore. Thành cái kẹt ông á, cái người bát địa này á, là biểu ông đi tu tiếp tục, không, tu không động. Ông không chịu tu nữa. Isn't that fascinating? You think enlightened people do not have problems? Boy, are you wrong? Thành cái gì tưởng tượng? You see the problem? This guy is so unmoving that he no longer wants to progress anymore. And you think that enlightened people don't have any problems. You're so wrong. 如果你以为这些人是有问题，那你就错了。他们就是他们在不动的境界的时候，不是有问题的，他们是。觉悟的以后，你不要想觉悟以后没有问题，还是有很多的问题。For example, at the 8th round, he is so unmoving that he does not want to go to 9th round anymore. 因为在八地里面，他在那处于那种不动的境界里面，他根本就不想去动。这种境界导致他会有一种现象出现，就是他不想再进一步的到了九地。Isn't that fascinating? Big problem, huge problem for the Buddhas and the Bodhisattvas. I say, hey, this guy does not want to progress anymore. 所以这也是八地菩萨的一种问题，因为他不想再往前进一步。You see the subtlety, the fun in the subtlety here. You're so unmoving that even someone tells you need to progress. I'm not moving. 这个问题就是说，甚至有人告诉你说你应该要再用功一点，再往前再进一步，可是他因为他处于不动的境界，所以 He said, 我一定不要动。See how I'm having fun with enlightened people? Thì mình thấy tôi chọc mấy người sức giác ngộ, tôi cũng chọc nó luôn nữa. Tại vì tới cái trình độ bất động này rồi á, nó bất động, ổng bất động đến cái độ mà mình tới mình nói ổng này thầy ơi, thầy phải cô ơi, cô phải tu tiếp để mà tiến bộ thêm. Tôi không có động chỗ này. Why do I tell you that? Tại sao tôi nói như vậy? Ngay cái người mà bát địa phải cần thầy nữa. Even the 8th round Bodhisattva needs a teacher. Dễ sợ không? 甚至于八地菩萨的菩萨，他也是一种老师。还需要老师。还需要老师。对，因为 because at that point in time, only his teacher can tell him to move. He trusts no one else. 因为在那种境界里面，只有他的老师能够让他去动。Thành quý vị thấy. 没有办法让他动。Now you understand why Mahayana we tell you from day one, you better have a teacher. Because when you reach 8th round Bodhisattva, only your teacher can save you. 这就是大圣里面常常来讲的，你必须要有善知识，必须要有老师。Thành ra lúc mà tôi dạy cái gì pháp đại thừa, tôi nói cái gì phải có thầy. Tại ngay lúc đầu phải học có thầy, có nghĩa là lúc mình tới bát địa, có ông thầy mới giúp mình được thôi. Tại không ai động mình được, trừ ông thầy mình thôi. Yes. So are you sure that there are no circumstances and no shocks to movement by life or by things happening in the world that cause
No one. No one except his teachers. Has to be higher realm than he is. Because his samadhi is so strong, you cannot move it. You cannot move him unless you are a lot stronger than he is. God can't help him. No one can help him. Only someone with higher level samadhi power can help him. That's his teacher. You see that? Tới cái trình độ đó rồi, you got that? You better translate. This is very important because his samadhi is so strong. Eighth ground Bodhisattva, he's so strong. He cannot be moved. So for him to be moved, has to be someone a lot stronger than he is, meaning his teachers. 他说八地菩萨的八地的菩萨，因为他的身体是非常的坚固的，非常有定力的，你根本就没有办法让他动的。所以他必须要有比他更高一点层次的人为他为师，然后才能让他动。Thành vì cái ngày này, cái trình độ này, cái trình độ họ nó thâm sâu quá đi. Thành bất cứ cái gì người ta làm gì không đụng họ được hết á. Thành ra cái người mà đụng họ chỉ cái người có sức hơn họ mới đụng họ nổi thôi, có thầy họ mới đụng họ nổi thôi. Alright. Any questions? 有没有什么问题？ Yeah. Thắc mắc gì? What? He'll be taught a dharma to advance. This is what the teacher says. This is, you go this way. This is a problem. This is a fallacy of cultivator. They said, I pick up, I read a book and I get there and I can figure it out. Let me tell you, you cannot. Most of the time you cannot. It's the nature of confusion. You cannot figure it out. Huh? Yeah. You can help yourself, but it takes a long time. There's a dharma, and someone has to teach you to help yourself. It is that dharma, but it has to be taught. You cannot simply say, I figure it out. Good luck. 或许你可以自己帮助你自己，但是这要比较困难一点，你需要有善知识来指点你，这样会比较容易。Right, this has to be a bodhisattva going down is not a teacher. Even if he has a teacher, he still cannot make it. It still takes a lot of work. But the teacher helps, makes it easier. What they don't realize, what you folks don't realize, that the teacher provides a kind of help that you cannot otherwise get yourself. This is why they call teachers. They're supposed to help you. So you cannot cultivate by yourself. Say, okay, I find a place, I sit and cultivate and do chant and recite the Buddha's name. I'm perfectly fine. You are so wrong. 甚至于他们不可以自己就认为说，我可以自己修行，我可以自己打坐，可以自己做什么，就是没有善知识的指点，我还是可以做得到，但是不能这样的，你还是需要有一个名师来教导你的，来告诉你怎么修行，怎么修持这个佛法。Thành ra cái thông thường mà những cái người 老师的时候，他也不是一下子就能够指点你，让你改过来去做的，他也是一点一点的这样，在引导你的。Thì cái thông thường, những cái quan niệm thông thường tu hành, nhất là bên cái nhóm tiểu thừa đó, tôi nói là tiểu thừa luôn, tại cái quan niệm mà sai lầm dễ sợ mà, tại vì họ cái chủ trương họ là họ kiếm cái chỗ họ tự tu, họ tự luyện thôi. Thì tôi nói rằng là những người như vậy họ sẽ kẹt dễ sợ lắm, tại vì ngay cái người thầy đó khi có người thầy dạy mình, giúp mình đi nữa, mình cũng không thể dễ dàng mà thoát được đâu. Ngay cái sự đỡ người thầy, bởi cái nhiệm vụ người thầy là phải giúp đỡ cho mình. Mà với cái sự giúp đỡ nên mình cái sự giải thoát mình cũng không phải là dễ nữa rồi. Đằng này mình tự làm một mình
Mình không biết đường mò nữa, ông thầy cũng chỉ đường mà mình làm còn chưa nổi nữa. Còn huống gì mình tự mình vừa kiếm đường mò, vừa kiếm pháp để mà tu nữa, thì chừng nào mới thoát nổi. Nó dễ sợ như vậy mà không biết. Mà cái tụi nó đặt đến cái độ nó tôi kiếm cái góc tôi ngồi tôi tu là chắc chắn tôi sẽ giác ngộ. Cứ ngồi mà tu đi tu quá. Cái tưởng bở. All right. Number 9, good wisdom. Cái thiền huệ địa. Well, it seems like now the wisdom becomes complete. Wisdom manifests itself in a form of goodness. And funny that we talked about goodness this morning, niceness this morning. 现在这个智慧康定完成。And 现前 and then it becomes goodness. Becomes what? Goodness. 善性的。现前就变成善，就是我们今天早上在讲的nice 就是 goodness. Nice is really goodness. Yeah. Nice is simply goodness. Thành hồi sáng mà nói chuyện tốt với tử tế đó là cái thiền đó. Cái thiền đó thôi. Okay? This is a reminder that eighth round Bodhisattva wisdom manifests at the eighth round of a great Bodhisattva in a form of pure goodness. 这个是告诉你说，在善慧地的菩萨的智慧是比八地菩萨的智慧更清净、更光亮、纯、更清净、更纯。纯善。Cái thiền huệ địa nó có nghĩa là ngay những vị đại Bồ Tát ấy, người ta có cái trí huệ chân thật á, nó hiện tiền ra bằng cái sự hoàn toàn tốt, cái sự tốt. In other words, if you entertain thoughts of anger and thoughts of malice, you have no wisdom whatsoever. 在另外面来讲，当你们在生气发怒的时候，那就不是 wisdom， 不是智慧。Thành nói cách khác, nếu quý vị mà còn cái tâm còn nuôi dưỡng cái sân hận, nuôi dưỡng cái muốn hại người ta, ý hại người ta, thì quý vị hoàn toàn không có cái trí huệ gì hết. Okay, people are going like this. Don't look at me. Okay, never mind. Number 10. The 10th round Bodhisattva is called Dharma Cloud. Thì tới cái thập địa tên là Pháp Vân Địa. Okay. Here his wisdom, his compassion are like the great cloud covering and helping the earth like living beings. 这里是说那个智慧跟慈悲。就像很厚的云层，照覆着所有的十方法界的众生。Thành ra cái này no shading meaning 有阴遮影，对对对，遮影，对，thì cái vấn đề này là cái trí huệ với cái lòng cái tâm đại bi nó rộng lớn đến cái độ giống như là những cái mây trên trời nó che cho chúng sanh. Okay, những cái che mặt đất vậy đó. Also the concept of cloud, cái quan niệm về cái vân, về cái mây đó. 云的意思是什么？云意思就是
这时候at this time, the Buddhas then come and teach these Mahasattvas countless Dharma doors. 云的意思就是说菩萨。At this point in time, the Buddhas personally come to teach these 10 crown Mahasattvas countless Dharma doors 法门。这个意思就是说，佛菩萨他亲身来教导十方法界的众生修行这个。诸佛不是佛菩萨，是佛来的。佛亲身来教导十方法界的众生修行这个佛法门。是无量的法门。呀，佛法无量法门。是佛今生来教这位菩萨无量的法门。So the Dharma door he knows is as innumerable as the clouds. That's the idea behind it. That's the secret meaning behind it. 这背后是有 secret 有秘密的，深奥有秘密的。那这种云就法云就是形容那个法的无量无边。对，像云的一样的，像云一样的无量无边的。当然。So the cloud here, the concept of cloud is like the clouds. They're countless, they're innumerable, they're everywhere. 普遍，无边，普遍。呀，那个云的意思也一方面的意思也是显现说，无量无边的云，就代表像无量的法门。Bằng về cái pháp phân địa này nó có một cái hàm ý nữa là lúc này là Đức Phật đích thân tới dạy cái vị thập địa Bồ Tát này vô lượng pháp môn. Phật tới dạy vô lượng pháp môn, thành ra những pháp môn mà ngài này biết á, nó vô lượng vô biên như những cái mây trên trời vậy đó. Okay, isn't that fascinating? This is when you know so much that your head becomes so big. Yeah. Lúc này mình biết nhiều đến độ cái đầu mình càng ngày nó càng to ra, nhét, chứ không phải nhét sách đâu, nên Phật nhét cái đầu mình. See, before you become enlightened, you need to stuff things into your head. When you become enlightened, at this stage, the Buddha comes and stuffs things in your head. Make sure you stuff in the right stuff. 在你还没开悟之前，你是要把很多的东西放在你的头脑里面。You pick up garbage, so much garbage that you waste time. The Buddha says, "I'm not going to waste your time anymore." Okay? I have plans for you, so I'm going to stuff your head with the proper stuff. Why is it? He says, "I have plans for you." Okay? You're gonna goof off anymore. I'm going to stuff things in your head so that you don't waste time anymore. 他说：“为什么你不懂？因为你我要把很多东西放在你的脑里面，不要让你浪费时间。” Mình còn nhỏ, mình còn lắc nhắc á, thì Phật nói thôi mày đọc cái đọc đi, đọc gì đi, học đi. Lúc mà tới thập địa Bồ Tát, Phật nói nè, không có được lộn xộn nữa, không có phí thì giờ nữa. Ông nhét cái đầu, mình muốn học gì, ông cần học gì, ông nhét vào cái đầu mình cho nó chắc, để mình khỏi phí thì giờ. Mà bây giờ không thể nào phí thì giờ được nữa. Vui dễ sợ không? Tại vì người giác ngộ, tôi có nhiều cái vấn đề dễ sợ không? Có muốn giác ngộ nữa không? Now now I tell you about all the difficulties and the trouble that the enlightened people have. Are you sure you want to become enlightened still? 现在我告诉你们有关于开悟的人有那么多的困难，那么多的麻烦，那你们是不是还想要开悟呢？ Yes or no? 是要还是不要？ Joseph says yes. Yes. I have two yes. 张火清说 yes。 One is Joseph and one is a young lady back there.
Gan lắm, hai người giơ tay vẫn muốn giác ngộ như thường. Trong đó một hai người là một cái đứa nhỏ 4 tuổi đòi giác ngộ luôn. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Nếu mình không động mà mình không nói, mình không dạo thì không như là nếu mà cái chuyện thật cũng như là chuyện nếu mà mình không nói thì chùa nó cũng nhanh lắm, chùa nó được sạch sẽ đẹp đẽ như vậy. Nếu mà mình động thì sẽ truyền thống những người khác làm sao sẽ phải như vậy. Nói giống như sư cô Hoàng Lượng sẽ nói như vậy đó. Cô mà có ở đây cô sẽ hỏi cái câu hỏi ý chóc như vậy luôn nữa. Tôi mà không động thì con chó nó đi là ai coi chừng con chó bây giờ. The question in Vietnamese is that in the 8th round Bodhisattva, I have a question. If you don't move at all, then how are you going to keep the temple tidy? Who's going to sweep the floor? I say exactly, put it in other words, you can rephrase it, paraphrase it. Heng Liang Fa Sư was here, she'd say, if I didn't move, then who's going to control the dog? 他的问题是说，他问说，如果八地菩萨他们都不动，那谁来拖地呢？谁来清洁这个地呢？那就是像他说，他说衡量，为什么动呢？衡量说，如果我不动的话，那这只狗谁来管那只狗的事呢？ I say, let Joseph take care of it. 他说让那个跑来跑去的小孩子去照顾他，去处理这个事情就好了。Tôi nói nếu mà cô Hằng Lượng có nói là nếu cô tu động thì ai mà kiểm soát con chó. Tôi nói để thằng Joseph kiểm soát con chó. What do you think? Cái gì nghĩ sao? It's a good question. It's a real good question. Okay. Cái câu hỏi nó rất là hay. Trả lời sao bây giờ? It refers to the mind not moving, not the body. Cái tâm nó không động. Sư cô nói đúng. The lady Bhikshuni in front says is the mind is not moving, not the body. Tâm không động, chứ còn cái thân động. Right? Any questions? Thành ra trong cái động đó, cái tâm mình không động, cái thân mình nó động, nhưng tâm mình nó không có động. Mới gọi là trong động nó có, nó trong động mà không động, có nghĩa là vậy đó. That's why sometimes you hear moving and yet unmoving for that reason. Your body is moving, but your mind is unmoving. 这就是平常你看到的动跟不动之间的，就比如说你身体是在动，但是你的心没有在动。Okay, all right. So did we handle the dog problem, or we still have a dog problem here at the temple? 你看我们是已经处理好狗的问题，还是还没有处理好狗的问题？ Mình giải quyết xong vấn đề cái pháp chó chưa, hay là ở trong chùa này chưa, hay là mình phải cần động nữa? Thưa thầy, cho con xin hỏi. Cái sự mà thầy nói bên trong động, bên ngoài không động, vậy là những ví dụ như con. Bên ngoài động, bên trong không động. Bên ngoài động, bên trong không động. Đúng. Hoặc là bên trong động, bên ngoài không động, thì không được giải quyết được chuyện. Vậy thì phải làm bằng cách nào? Có nghĩa là trong lúc mình cuộc sống thường ngày của mình sống như thường, mình đang động. Okay? Cái thân mình nó di động, cái miệng mình nó di động, mắt mình nó di động, thì cái tâm mình nó không có động. Cái tâm mình ở trong định, cái thân mình nó vẫn di chuyển như thường. Trong cái động nó có cái không động, là cái tâm mình nó không động. Ý nghĩa là như vậy đó. Ok? Tức có nghĩa là mặc dầu mình đang
mình đang hoạt động như vậy, mặc dầu mình đang nói, mặc dầu mình đang cười, okay? Mặc dầu mình đang la, mặc dầu mình đang hét, mặc dầu mình đang đẩy cái đồ, cái túi đồ đỏ đó, okay? Với cái thân mình, với cái miệng mình, với con mắt mình, nhưng đều cái tâm mình nó ở trong định, nó không bất động, okay? Ở ý nghĩa của không bất động ở chỗ đó. Chứ còn nếu mà bất động có nghĩa là mình không được động đậy hết, có nghĩa là mình chết thôi, chứ mình sống làm cái gì nữa, đúng không? Chẳng là chết thôi, chứ còn tôi như vậy tôi không muốn sống đâu. Nó thiệt cái gì đó. Vậy là phải chuyển ví dụ mà trường hợp như vậy, cái tâm tất nhiên là thầy nói như vậy là một cái lục căn nó động ha, mà trong khi lục căn nó động, nó phải hiểu, phải hiểu là lý do làm sao nó mới có động. Thì mình phải làm sao để giải quyết cho nó hết động. Cái lục căn nó động, mình đâu cần hiểu, nó vẫn động như thường. Động đâu cần cái hiểu. Nó động tại vì nó có cái nhân duyên, nó tự nhiên nó động. Khi mà nhân duyên nó hết rồi thì nó không cần động nữa, đâu cần gì phải hiểu đâu. Chạy theo, nó chạy thì nó hết thôi, thì khỏi chạy theo, nó ngừng lại thôi, gì đâu phải hiểu. Cái hỏi cái nguy hiểm cái chỗ là chưa hiểu đó, hỏi trật, không cần hiểu. Lúc nó động nó sẽ động. Lục căn tự động nó động, mình không cần hiểu, tâm mình không cần động, nó tự động theo nó tự động nó làm thôi. Thì mình không có cần phải nắm giữ nó để cho nó đi thì nó đáng được. Cần nắm giữ chứ, mình chưa giác ngộ phải giữ nữa chứ. Còn khi mình giác ngộ rồi thì mình có tự chủ rồi. Còn trước khi mình giác ngộ phải cần giữ nó, phải cho rõ ràng như vậy, okay? So the question is that how I have a problem? What if my organ, my sense organs move, and how do I control it? How do I keep my mind moving? I said you should not be confused about that. 我有一个问题，就是说，我的六根一直在动，那我怎么保持我的心不动呢？然后回答是说，你不要仿佛。Okay. Your sense organs, 你的六根动，六根动是因为是顺缘才动。Okay, so your sense organs move because they move from conditions. When conditions expire, then they stop moving. There's no need to worry about them. 回答是说，你的六根动是因为外面的境界影响而动的。当那个境界消失的时候，你自然就没不动了。Okay. However, before you become enlightened, you have to learn to control your sense organs, not to move, so that your mind is unmoving. 所以这为什么在你还没有开悟之前，你必须要控制你的六根，不被外面的境界所动，这样你才能够。Nên sẽ có gì khai悟. Tại mình giữ cái lục căn mình không động á, mình mới giác ngộ được. Mà khi giác ngộ rồi á, thì mình có được tự chủ rồi, cái lục căn nó động không sao hết. Okay? Thành những người mà chưa giác ngộ mà dám nói là tôi đi chợ là tôi cũng trong thiền mà tôi đây nọ, là mấy người đó không biết họ đang nói gì đó, nó đang nói tầm bậy. Đi chợ là động chết, làm sao mà nó không động được, xin lỗi. Tầm bậy, nói ai mà tin được. Động tưng. So what happened is that those who are not enlightened yet, the teacher, the people claim that, I do chant, therefore I go to the supermarket, I stand in grocery supermarket line, I stand in line. I'm doing chant
because my mind's because I'm unmoving. And I say it's baloney. All your sense organs are moving like crazy. You are drawn. You are being distracted by the sound, by the smell, by the sight, and by everything. Your mind is going haywire, and there you are claiming you're in samadhi. You're unmoving. I say you're full of it. 有些人他自己认为说，他到了那个超级市场里面，他说他在那里面他有定力的，他是不动的。然后他说你根本就是自己骗自己的，你在超级市场怎么可能呢？你被所有的那么多的声音所影响，怎么可能？你根本就是自己骗自己。Yeah, try to be unmoving when Joseph stands next to you and pull your leg, say, "Hey, I want this candy." Mom, I want this candy, please. I want this candy, mom. Try to be unmoving for me. 就像那个小孩子在他妈妈就是在他妈妈旁边一直拉着说我要糖果，我要糖果。你做给我看看，你有没有办法做到不动？ giống như mình đứng ở siêu thị đó mà thằng đưa con nít nó chạy tới nó níu cái áo mình nó kéo xuống nói mẹ ơi mẹ mua con cái kẹo, mẹ phải mua cho con cái kẹo, thôi con không có kẹo con chết đó. Ở đó mà nói tôi không bất đồng với tôi nghe. Okay, so alright. Any other questions about unmoving? Ai có thắc mắc về cái bất động này? Yes. 还有一个问题。那如果说开悟的时候，就六根已经清净了，是吧？全部六根都清净了，还是只是清净不完整？六根不完整，清净有开悟的。有时候不清净。那我好像看到一个故事，说有一位法师，我忘记他名字是什么了，他整天发脾气，他动不动的时候就发脾气，后来他就雇人家来打他，就是雇人家每一次的时候2块钱，他一发脾气的时候就打他，一发脾气的时候就打他，打到他有一次打得很，用一个水桶去打他，打到他哈哈大笑的时候，他就打。那这个是什么样的情况下开悟？我不知道，我不懂那个法门。这可能是顿悟，顿悟是这样。I don't know. She asked a tough one. She says. There's a Dharma master who has a huge temper. So he told his disciples, every time I lose a temper, you come and you hit me. And you hit me, I pay you $2. Every time you punch me and then hit me and I give you $2. Yeah. He hires someone and hit and every time he loses his temper. Hits and he loses his temper, he pays $2. Right? Okay. So the guy came and he hit him and he loses his temper and he gets paid a lot of money. And one day he got beaten so badly, all of a sudden he became enlightened. She says. And it's not clear whether because he had no money left, so that's why he had to skip town, or 他说这个是不是因为他已经没有钱了，所以他必须要不是用这个方法就你不要再打，你就告诉你看看。có kể chuyện có cái ông thầy kia, ông cộc, ông sân hận dễ sợ lắm, thành ra ông mới mướn một cái người, ông nói là tới quýnh tôi đi, mắng tôi đi, quýnh tôi đi, đập tôi đi. Mà tôi mà nổi nóng á là tôi trả cho 2 đồng. Mỗi lần tôi nổi nóng tôi trả 2 đồng. Thằng cái ông kia ông quýnh ông thầy này, ông mỗi lần quýnh mà ông thầy nó nổi cộc lên, nổi giận lên một cái là ông phải trả tiền 2 đồng. Quýnh hoài cái lúc mà ông này ngày kia ông được khai ngộ. Mà không rõ là cái khai ngộ tại vì hết tiền phải khai ngộ, hay là khai ngộ trước khi hết tiền, không rõ, chuyện không có kể.
Nên là tôi hỏi là cái khai ngộ sao pháp môn gì hay vậy? Tôi nói cái pháp môn tôi chưa học tới, tôi chịu. Chưa có sách nào mà dạy cái pháp môn đó, tôi cũng chịu thôi. Phải không đi thôi. So I said, I could not find this Dharma door in any books I read so far, so I don't know. 因为我并在任何的书上我没有看到这个法门，所以也不知道。However, my conjecture is that it's possible. 但我的建议这是有可能的。Để tôi nghĩ cái nó có thể được. Tại vì because you can use the Dharma door of anger to get enlightened. 你可以用佛法的法门去开悟。不是，你可以用憎恨的法門來開悟，có thể dùng cái pháp môn sân hận để mà giác ngộ được. Okay, you can also use the Dharma door beating to become enlightened as well. 用那个tà cái pháp môn đánh, dùng pháp môn đánh đó, cũng có thể giác ngộ được. Pháp môn sân hận cũng có thể giác ngộ được. Pháp môn đánh cũng có thể giác ngộ được. Okay, so the answer is yes, it's quite possible, but whether that particular Dharma master is enlightened or not, I don't know. 的回答是说，这个是有可能的，这个法门，这个开悟法门是有可能的，但是因为我是他不知道。Thành hai pháp môn nó được sân hận có giác ngộ được, đánh giác ngộ được. Để cái ông nó có giác ngộ không tôi không biết. Okay. Okay, it's possible, but I don't know. All right, I don't know. I can't tell everything. I can't tell you everything. Okay. All right, any other questions? I would tell you that it's unlikely this guy is enlightened, because there's one essential element for that is the story doesn't say. That's lacking, and that therefore I doubt he's enlightened. Cái câu chuyện đó, nó ly kỳ nhưng nó thiếu một cái yếu tố mà nó đem tới cái sự giác ngộ, mà cái câu chuyện không nói rõ là tôi nghi cái ông này chưa giác ngộ đâu, ông bịp người ta thôi. All right. 要翻译给他们呢，有一个条件，要开悟的时候还需要一个条件，but the story doesn't bring it up. Therefore, I'm going to bring it up. Therefore, if without this condition, he's not going to become enlightened. So that's why I doubt he's enlightened at all. But that's just my personal opinion. This particular Dharma master. All right, I'm moving on. Translate. Có một cái hàng xóm, một cái người kế bên nhà, nó chế tạo những cái chất độc thổi vào bên nhà con tới giờ chơi đánh nhau. Bà con có hỏi sư con, có nói cho sư con nghe, sư con nói đi thì thua nó, chịu ở lại mình chịu đựng cái cảnh này, chịu đựng hết nổi. Bây giờ nó dùng cái điện đó, kêu bằng người ta nói cái điện đó kêu bằng laser, nó thổi cái mùi thối, những bất cứ nhiều cái loại mùi thối, rồi để nó lấy điện nó bắn vô cái đó là kêu bằng laser, bắn vô mà còn cái chuyện khác nó bắn vô người con. Vậy thì cái đó là muốn ở hay muốn đi? Sư cô nói rằng là sư cô nói là nếu mà con đi thì thua, mà con ở lại con chịu đựng cái cảnh này lắm mới nói. Nếu mà đi thì con thua rồi, thì phải là một cách nào? Những cái
Mình thua để mình sống. Muốn nghĩ tới con dùng những cái máy thiêu thờ để lọc không khí rồi mà cũng lọc không được bao nhiêu. The question she has is a kind of interesting question. A question she has is she has a neighbor who she claims that puts sends laser over to her house and sends toxic air into a house if he does something illegal in his house, and contaminates the air in her house. And so she asked, should I move? Should I move away or should I stay there? And so Heng Liang says, if you move, then you lose. If you stay there, and she says, well, I've been staying there for several years now, I can't take it anymore. So what do I do? Yes. You call the police. American answer. This problem in I think almost 20 years. 20 years already. That's a long time, huh? She even put the video tape, and then when they get in the house anytime. They won't say anything so messy. They even know I came in the house, I won't do a thing. And then even she put that video, they cut off, and then until they need concrete things before they can move. They can do anything about it. So you need to take air sample. You need to have tests of the air and the stuff like that. You have to prove they come from that house, not in the house the other side. So it's very complicated. It's not that easy. It's not that easy at all. Okay. But even you do so, they still can. You have to go to court. You need the lawyer needs to prove, and it's very, very involved. Very expensive. If there's any toxic, so probably they have it now, which is incredibly illegal. Yeah. And the police will use any pretext to go into it. Right, that's different. If something illegal or something like drugs thing, then you probably have very good ground. But let's say your neighbor does something illegal, like I have a spray booth in the back and I spray paint and it goes over to the neighbor's house, there's not a whole lot they can do. Really. Yes, Randy? It depends. You can call the health department or then contact the building department and say if it's a residential area, they can't conduct a business here. So they won't come in and help you. The health department will come in or the building department will come in. Yeah. Because it's zoned for residential. Right. Yeah. R1, A1, that kind of thing, you can. Yeah. Ngoài cơ quan chính quyền, đó là than phiền họ đang làm cái chuyện bất hợp pháp ở đó, hàng là thương mại hoặc là họ làm mấy cái chuyện mà không được làm trong cái vùng nhà ở đó, trong cái xã hội mình á, cái zoning á, cái vùng nhà ở không được làm gì đó được hết đó, mà bất hợp pháp thì chính phủ có quyền bắt, cảnh sát nó chứ bắt, mà mấy cái tụi zoning nó có quyền nó tới nó bắt. He said, I'm not afraid of, they said directly to her after 20 years, I'm not afraid of the cops. And the cops came and they couldn't do anything. What do they do over there? Did they do something they're not supposed to, like? Yeah, some kind of whatever, they pollute the air and they dump whatever pollution over to her house. 20, like 30 cats and so on, so it stinks, I guess. What are you going to do about it? Yes. So, what do we do? Reading, what does it mean to read? No, Heng Liang says if you move, then it means you lose. Okay, that's why I need to ask you, what does it mean losing and winning? I'm not sure myself. Cái câu hỏi là cái chuyện mà ăn với thua là sao? Thua với thắng là chuyện nào? Mình không rõ tại sao mình có thua có thắng ở trọng á. I'm not clear why is there winning or losing in there. I don't understand. This is weird. This is a 20-year problem. If she's renting, she could just go. If she's renting. But no, it's her house. So yeah. Well, then you got to beat them down. I did it. I had to put people in jail and everything. So you can do something about it. You put people in jail, they get out of jail, what's going to happen to your house? Nothing happens. Nothing happened. You're lucky. They know where you are.
Okay, this is why in Buddhism, if you're Buddhist, you don't sue them. You don't. If I were her, I'd move. I'd rather lose than sit there. Tôi mà như bác hả, là tôi chịu thua, tôi bỏ, tôi đi rồi, tôi không ở đó 200 năm đâu. Bây giờ con không là con chiếu sự người ta để cho bác, chứ con ở trong đó thì không biết mọi người tốt lắm. Bây giờ nó làm không biết ô ấy, từ mấy cái tường mà cắm điện nó bay ra, từ ống cống bay ra, từ lòng đất nó bay ra. Yeah, the air stinks were everywhere in that area. So I said, if it's not that good environment, move. Why fight? Okay, yes, you lose because you admit defeat. Okay, they're displacing you. Yes, you're losing, but you're not fighting. Okay, you yielding. Tôi nói cho rõ. 虽然说你搬走你是输了，但是你不是跟他们争，你是让给他们。Nói cho rõ là tôi đối với cái quan điểm của tôi á, là tôi như vậy tôi chịu thua, tôi chẳng chịu thua, tôi nhường người ta, thay vì tôi đấu người ta, tại vì tôi còn ở lại, tôi đang còn tranh đấu người ta, mình nhường, thôi ở chỗ này để yên thân ở đi, tôi đi chỗ khác tôi ở, thiếu gì chỗ, tại sao mình ở đó mình đấu người ta làm cái gì? Mình tránh cái đấu. Không phải là con đấu mà con phải nhận, mà nhận hết. Nhận cái gì? Ở đó là đấu sao mà nhận được? Kiếm cách mà đấu nó, đánh nó sức mấy mà nhận. Xin lỗi, nhận cái gì ở trong á? Đấu nhiều hơn nhận đúng không? Hồi xưa Tổ Bà Sư đó, ở đâu biết Tổ Bà Sư nói là dọn, chỗ đó ở không được dọn. Rồi cái con còn lưu luyến tới rồi. Giờ chắc bán. So she said, no, I'm staying on because I want to practice patience. I say, what patience are you talking about? You stay there, you're fighting them. That's why you're staying. There's no patience in there. You're fighting more than you're being patient. Yes, young girl in the back. 他说他留在那边是因为他学习多一点的忍耐力，然后他跟他讲，你留在那里并不是学习你的忍耐力，你是多了更多的争吵。Cái người sắp mua nhà sau đó hả? Cái người thứ gì mua nhà con á, người ta không biết người ta mua nhà con thì tội cho người ta. Mà con mới trả lời rằng là tại vì con ở chỗ đó độc thân đó. Ông chồng sáng sớm cái đi ngồi tiệm cà phê cái chiều mới về. Ở nhà đó là những cái flanger đó sạc cho người ổng là ổng có bị té mà. Thành ra ổng tránh bằng cái đi ra tiệm cà phê ngồi. Còn con một mình ở nhà nó con chịu trận không nổi. Là miễn là có khách có bạn rồi lợi cho nên stop. Thành ra con nói người ta nói con thường. Nói cái chuyện đó người ta không hiểu, người ta nói con nói là người ta vô nhà này đâu con. Rồi tới chừng mà những người bạn đi đó nói mở. Okay. So the question that the young lady in the back asked, what happened to the new owners of the house? My answer, do not sell it to any people you know. 他说如果他们把整个房子搞翻了怎么办？你卖掉怎么办？那回答是说，你千万不要卖给你认识的人，卖给不认识的人。hỏi hóc búa, hỏi ác dễ sợ. Cái mặt tôi hiền lành, người ta hỏi mấy câu hóc búa không à. Hỏi tôi là bán cái nhà như vậy, cái người chủ mới người ta ra sao? Tôi trả lời rằng á, mình bán cho bán nhà cho người mình không có quen thì không sao hết á. Okay, listen, you are not responsible for someone else's life. Okay? Mình không có trách nhiệm với cuộc đời người khác. Okay? The reason you're moving is because you can no longer live there. Maybe someone else has a better chance. Maybe someone else can. Ví dụ giống như thời xưa đó có nhiều người ở cái nhà đó có 3 tháng mà trong
Đúng rồi. Nhớ nhất là đừng có bán người mình quen thôi là mình yên thân không sao. Đúng rồi, để tôi kể chuyện cho nghe. She's arguing. She's this woman. I know she fights. She's no patient. She's not a patient person. I may assure you of that. She says, you know, maybe the new owner has more courage than I, and he can find the other person. I say, exactly. See what that's precisely my point. Her mind's always fighting. And I said, most important thing, don't tell to anyone you know. That's all. That's the most important thing. 他说最重要的事情不要告诉人家你所知道的事情，就是卖给人家。Thì tôi nói với cái bác này, bác thích đánh lộn mà. Anh mà nói là cái bà chủ mới rồi đánh có căn đỡ hơn tôi là đâu có ngán gì. Đó đúng là cái người chung ở chung muốn đấu người ta không. Okay. I tell you a funny story. Nếu kể chuyện quý vị nghe chuyện tôi cười lắm. You know, the neighbor behind her there, that neighbor there, that loud neighbor that has mariachi music virtually every single Sunday afternoon. Okay. Quý vị biết không? Mình có ông láng giềng đó, Chủ nhật nào cũng mở cái nhạc Mỹ Tứ Cơ ông nghe. Rất là hay. Nhất là lúc tôi đang giảng kinh đó. Okay. Let me tell you. Okay. I've been wanting to buy a house, okay, to expand our property. And his house I would buy, okay. If his house goes on the market, I would buy his house. 他说我一直在计划着要买另外一个房子来把这个庙扩大。那个房子如果只要它一上了市场，我绝对会买的。Thành tôi đang kiếm chỗ mua để mở mang cái chùa này. Mà nếu như cái nhà đó nó bán là tôi mua. Okay? 4 months ago, the house next door to him was on sale. Was for sale. Cách đây 4 tháng cái nhà bên cạnh của ông á nó bán. Okay? I said, I'm not gonna buy it. I mean, I'm bad as I'm here right now. I want to move on next door to him. No way. Okay. No matter how brave I am, I'm not stupid. Now, last week, the house right behind him was on the market as well. I said, no way. Thành ra tuần trước có cái nhà ngay sau lưng ổng á, nó bán, tôi cũng không mua nữa. I was walking hưởng liang back there. I took a walk with her. I walked by and said, let me show you a new house on the market. I tell you, I'm keeping an eye on the properties around here. This one's on the market right now, but I'm not buying it. I'm waiting for him, not the other neighbors. Okay? Thành ra cái nhà bên cạnh bán 4 tháng trước mà bên cạnh nhà bên cạnh cái ông đó bán, tôi không mua. Bây giờ tuần trước có cái nhà sau lưng ông nó bán, tôi cũng không mua nữa. Tôi đợi cái nhà ông bán tôi mới mua. Why is that? Okay, either he moves or I move. 他说为什么是这样呢？因为就是两条路，一个就是他搬，不然就是我搬。Okay, and so tuần vừa rồi tôi đi ngang, dẫn thằng đường đi ngang á, nó để cái rác trước nhà nó hôi không thể tưởng được, ngay cái đường Bailey này nè. That street, I walk by Hang Liang, walk by the house to go see the house behind them, what's on sale, $298,000 within my budget. Okay, I don't need to go rent a house. Okay, but I walk by the house. They left some garbage on the side the street there. It stinks like crazy. I don't know who would live in the house and leave that kind of garbage in front of the house. It's incredible. 他说他从后面，他跟亮法师从后面走过去看那房子的时候，那个房子的开价是在他的预算之中他本来是可以买的，但是他不想要那房子，因为他们走过去的时候就闻到那个垃圾桶那个非常非常臭的那个味道。他觉得很奇怪，为什么任何人会有愿意住在这种那么臭的垃圾
So anyway, the answer to the question earlier, what happened to the new owners? The new owners will have to decide for him or herself. Okay, there's a lot of things involved here, and there is, in truthfully speaking, yes, there's a potential thing where the owner will have a problem like she does. Okay, and you have a part in that as well, because you are the condition for that to happen as well. It's not a good thing, but what else can you do? You have to live somewhere. You can't possibly burn the house down. So thành ra cái câu hỏi nó có lý lắm, câu hỏi rất có lý. Bởi vì hỏi hơi hóc bua thì trả lời không được, về nó quanh nó co hoài, trả lời không dám trả lời thẳng, bây giờ mới nói dám trả lời. Tại vì mình đi như vậy á, có nhiều khi cái người chủ nhân mới người ta có thể không có vấn đề với người kia, đúng không? Mà trường hợp lỡ mà người chủ nhân mới mà có vấn đề như mình, chuyện gì xảy ra, thì mình tạo cái duyên cho người ta, đem cái họa tới cho người ta, đúng không? Đúng không? Có cái họa nơi á, thành ra nó không đẹp. Ok, thành ra có gì á, trước khi mà dọn đi bán cho nữ đi, bán cái cô mà hỏi đó thì giải quyết hết tất cả, tại cô biết rồi. Giờ con nói đây mấy cái cô này biết không dám mua đâu, chỉ có bán rẻ con không mua đâu. So I said one compromise is that when she moved, she sell it to the woman who asked me the tough question. That way, you know. And then she come back and say, then if she knew, she would probably wouldn't buy it from me. Mà con biết rằng là tại vì con ở đây từ lâu nay đó là giúp con, nó khách con lại cái là nó sẽ tốt, khách con đi là nó tiếp tục. So anyway, some enmity when her share guest, he stops doing it. When the guests leave, that's when he resumes whatever he does. So anyway, basically, in terms of Mahayana, she owes this guy. Okay, yeah. Nói về cái phương diện mà Phật giáo thì bác nợ cái ông kia. Okay, thành ra bị ông hành hạ. So now she's harassed by him. Okay, that's what I mean. And yeah. Yeah. So what? Yeah. So what happens? I'm saying that it has some past conditions as well, so cause and effect as well. So my advice is just to move away because you want to refrain from fighting. That's the that's the most important factor. 所以这个我想是因为前世带来的因，所以造成今日的果。我的建议是说，你应该卖掉，不要在这个世界里面再牵扯下去。 Thành tôi nói cái ý tôi nói là mình nợ người ta, thành mình bị người ta hành, người ta vọc mình. Nhưng đều á, thành ra cái mà tôi muốn, cái pháp tôi muốn nói đây là mình nhường người ta, mình chịu thua đi để mình khỏi đấu người ta. Cái đó là cái quan trọng đầu tiên. Còn cái chuyện sau, cái chuyện về cái chủ nhân tới sau là cái đó là hoàn toàn mình không có cái sự tự chủ được trong đó. Ok, mình chỉ tự chủ được cái phần của mình thôi. Cái phần mình là mình không muốn đấu người ta, không muốn tranh người ta. Đó là cái quan trọng nhất. Yeah. Chứ còn cái chuyện mà người ta sau này là cái chuyện người ta sau này, cái phải hiểu như vậy này, là mình dọn đi là tại mình ở đó không được, chứ không phải mình dọn đi để mình đem cái họa cho người khác. Hai cái nó khác nhau lắm. Chẳng như mình dọn đi xong mình dụ cái cô nữ đó này tôi bớt cho 5.000 cái nhà này tốt dễ sợ lắm. Thì cái tâm mình muốn hại người ta là mình có cái tâm đó, mình chỉ dọn đi tại mình ở đó không được thôi, hiểu chưa? Chứ không phải mình đưa cái họa cho người khác. Mình đâu cái tâm mình muốn đưa cái họa người khác đó. Người ta tới người ta ở được cái chuyện người ta tốt, người ta ở không được là chuyện của người ta, không phải chuyện của mình. Okay. So I'm saying that the primary objective is in moving is to avoid fighting. Okay, and
what happens to the new owner is beyond our control. We only responsible for our life where we want to avoid fighting. Maybe the owner will be able to handle it, or maybe they can't, but it's beyond your control. And the intention is not pass the buck to someone else. The intention here is that we just need to move somewhere else where you can live in peace. That's all. We're not trying to pass, to cause problems to others. 劝你卖掉是因为要你避免今世的再继续的这样再争吵下去。虽然这有前世的因但是你今世你还是可以自己做得到的，不要再继续在这种状况下再争吵下去。說不定新的業主他有辦法去處理這件事。But that's not the only way. Đó không phải là cách duy nhất đâu, có nhiều cách khác nữa. Yeah. Thì nếu mà những như vậy đó, con nghĩ mình nợ cái người đó, giàu cho mình cái nợ của mình trả chưa có xong đó, mình đi đâu nó cũng còn theo nữa, cũng còn theo bán mình về cái nợ đó. Đúng. Còn nếu mà mình bây giờ mình biết mình hiểu Phật pháp, mình hiểu cái phương pháp, ví dụ nói hay thì mỗi một cái pháp luật sư, không oan gia trái chủ. Thịnh cái pháp oan trái chủ nó giải quyết cái lập tức. Nó giải quyết ngay. Bởi vì cái bà này bà tội ở chỗ là bà ở 20 năm là bà thịnh cái pháp mà oan gia trái chủ 20 năm trước, chắc chắn bây giờ nó giải quyết xong rồi. Chắc chắn. Mà có cái pháp hết đó. Thịnh cái bài vì thường trực có oan gia trái chủ luôn. Ok, là mình nợ người ta gì đó, là lấy cái pháp đó mà trả cho họ chừng nào hết cái nợ thôi là họ hết, không nào họ làm phiền mình nữa hết. Chứ mình chạy là mình vẫn còn cái nợ đó. Lan nói rất đúng, thấy không? Tôi nói tôi đơn giản có nhiều cái pháp để giải quyết nó. You understand? Okay, what I'm saying is that moving is not the best thing to do. Okay? Because the other dharma is going to help handle the situation, because it's not the best dharma, because that young lady question back there shows you that I cannot give her a complete answer. Lý do cái pháp không phải là hay nhất là tại vì tôi trả lời cô nữ, câu hỏi cô nữ không được, bởi đừng hại người, có thể cái người chủ nhân mới có thể bị hại, đúng không? Thành cái biện pháp đó chưa phải là biện pháp tốt nhất. Tại vì bà này, so what happened is this lady here is an unlucky, unfortunate in the sense that she's been having this problem for 20 years already. 这位女居士是比较不幸的一点，她已经有发生这件事情20多年了。So Lan's point is that if she moved, okay, she still owe that person something. It doesn't get resolved yet. It's still there. She's gonna come back and haunt her in the future. 兰的观点是说，既然你欠这个人，你正事还没有还清，就算你在搬走的时候，他还是会再回来找你的，还会找到你来伤害你的。Thành ra cái Lan nói đúng là tại vì mình dọn đi như vậy là mình chưa giải quyết cái nợ mình ơi. Nó vẫn còn đó, vẫn treo ở đầu mình đó. Trong tương lai nó sẽ tới nó đòi tiếp. Thành hay hơn là mình giải quyết nó bằng cách nào? Mình có cái pháp mình có cái pháp á, mà có pháp tên là oán gia trái chủ. Ok, thì thịnh một cái bài vị oán gia trái chủ, tôi nghĩ thịnh bài vị mà 20 năm trước bây giờ nó giải quyết ra xong rồi, xong lâu rồi. Uổng, tại vì 20 năm trước cũng hỏi tôi, ráng chịu. So I said it's unfortunate that 20 years ago she didn't come and ask me. If she had that thing had been resolved long time ago, long time ago. 他说的问题就是你20年前你没有找到我，你要20多年前找到我，我早就帮你把事情解决掉了。Okay.
You see how? Nữ, you agree with that? Đồng ý không? Thì mình phải giải quyết, nữ hỏi đúng, mình phải giải quyết chứ mình chạy. Là nói đúng. Tại vì con có giải quyết ở nhà cái chuyện này, nhưng mà mấy người bạn con nói là ví dụ mà là nói cái chuyện như gì đó, nó có thể cái quan gia cái gì đi đâu là nó đi theo đó, nó tiếp tục nó đồng nó tầm bậy. Mấy người bạn nó đừng có tin họ nữa, họ không biết mà nó tầm bậy không. Đừng có chọn người đó làm bạn nữa. Người bạn đó là ai vậy? Mấy sư cô ở chùa này hả? She says her friend told her that Yuan Chai Chu, that Dharma, it follows you everywhere. It's going to come and still harass you. I said, you have friends like that? Don't call them your friends anymore. They don't know what they're talking about. You don't need that kind of friend. Bắn vô nhà con như vậy đó, mà con đi thì đi tới chỗ khác cũng vẫn còn tiếp tục, tại vì cái quan gia tái chủ con đi theo con. Thì nó chưa giải quyết, Cái quan niệm đi theo con. Nó vẫn chưa giải quyết, đúng rồi, nó chưa giải quyết. Phải giải quyết nó tốt hơn nha. Giải quyết nó tốt hơn. Như con ở nhà hàng ngày đó tụng kinh và hồi hướng cho quan gia tái chủ của con đó có hợp lý không thầy? Được, làm gì được, khoảng chừng 1.000 năm nữa thì được. 1.000 năm. Có thể đó. Mình cái quan niệm là mình muốn trả từ từ đó, ok, mình trả đi. Cái quan niệm là đúng, mình phải trả. Để mình chừng trả mà hết rồi, bỗng nhiên nó ngừng lại, mà trả chưa hết nó cứ làm phiền mình hoài thôi, ráng mà chịu thôi. Hả? Thì mình chịu đựng 20 năm trời, mình đang trả nó, mình đang trả lại cái nợ của mình đó. 20 năm trả chưa xong, đợi khoảng những 1.000 năm nữa thì hy vọng trả xong. Có sao đâu. Là một cái bài vị quan gia tái chủ là chờ pháp hội hay là như thế nào ở đạo? Chờ pháp hội có mở pháp hội mới ra. Nói mấy chuyện mấy sư cô sau rồi mấy không cần pháp hội đâu. Pháp hội là đặc biệt thôi, chứ còn đợi pháp hội thì nhiều khi có người đợi không được. Anyway, she says if I recite the sutra and transfer the merit and virtue to him, would that solve the debt? Yes, it does. You may have to do it for another 1,000 years before it gets resolved, but it does solve the debts. 他问说是不是念经，然后念经完了以后回向这个功德给他们就可以处理到？然后回答是说这样是可以的，但是或许你需要等1000年以后才能看到你的结果。So in summary, nói tóm lại, okay, number one, don't fight. 在大体来讲，第一个就是不要跟他们争吵。Nó tóm lại, thứ nhất á, không có tranh, không có đấu. Đó là việc đầu tiên hết. Ok, mình nhường, mình chịu thua. Ok, you yield. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Number two, try to dissolve it. Right? Pay off your debts. Don't run away from it. That's the idea. Cái phần thứ nhì là mình có nợ mình phải trả người ta, đừng có chạy. Không cần chạy. Không nên chạy. Alright? Mình chạy trước sau nó cũng rượt, nó trượt kịp mình là ráng mà chịu thôi. Alright. Anything else? Yes. Okay, let me ask that young lady in the back here. Ê, trải đời được chưa hay là còn thắc mắc nữa không?
Cảm ơn. Okay. Good question. Hỏi rất hay. It's a good question she asked. Okay. So I asked her, did I resolve your question? Say yes, it would resolve her concerns. 法师问他说，我有没有回答到你想要问的问题？他说是的。Okay. Lan has another question here. Mình không có thích không cái tâm mình không thích mà tự nhiên không có lâu á là không dùng biết chưa không biết cái lịch của mình học pháp Mới đây là sau này hay là lúc trước? 3 năm sau là họ đi rồi. Tức là không nợ nhau, không phải không có đi. Mình nợ họ mới làm cối rầy mình được. Khi mình trả xong nợ rồi á là họ phải tự động, họ phải ngừng lại nó tự động. Thành tội nghiệp cho bà đó, bà nợ mà 20 năm mà trả chưa xong. Càng ngày càng điên. Tội dễ sợ. Mà tại sao đi tới chùa nào mà người ta khuyên mấy pháp môn gì kỳ cục dữ vậy? Tới chùa nào vậy? Thôi đừng có trả lời tôi nữa. Đi chùa Bảo Ân. Mình tự nói xấu mình luôn. Anyway, I'm just making fun of myself, of the temple. I said, if you owe them until the debt is paid off, they're going to keep on harassing you. Yeah, she hasn't been harassed for 20 years. That means that she's been given the wrong advices from whatever temple she went to. Which temple did she go to? 他说我在开我自己的玩笑他说Okay. 他被这件事情已经骚扰了20多年了，不管他到哪一个寺庙去，还是没有给他解决这个问题。然后终于到20多年来以后，找到这个地方，就是这个寺庙。You know, Janice, you notice how she resolved his tantrum better than you? You better learn that. Huh? I mean, she distracted him, you know, the young girl, the girl in the back. She helped control Joseph's tantrum. Huh? I don't know. He was running out. He was out of control, right? She talked to him and she distracted him, and he forgot. She was very effective. Huh? Effective. Yeah. Anyway, she's better with children than you are, I guess. Anyway, any other questions? I'm running out of time here. Hết thì giờ rồi. Okay, today again, this week we went one slide. Tuần này mình đi một tấm nữa. I have 1500 slides. Con làm cái bài vị quan văn này. 这个礼拜我们只讲一个thì làm. Con làm cái quan văn tài sự của con. Okay, lát là thịnh đi. I said, okay. I have around 1,500 slides. 我还有1500多个幻灯片，我们这个礼拜只讲了1篇。So we're not doing well. We never finish this sutra. 不是做得很好。Mình giảng một 2 tiếng đồng hồ mình giảng được có một tấm à. Quý vị tưởng nó tệ chừng nào, quý vị bàn toàn chuyện gì đâu không à.
I don't know what you guys are ask me about. I always gap about anything but Dharma. 他说：“我不知道你们这些人是怎么问的，每一次都问了一大堆问题，跟这个佛法没有关系，跟我现在讲的法是不相干的事。” But it doesn't matter. I will take however long it takes to finish this sutra. Okay. 但是也没有关系啦，不管用多久的时间，我们都会把这个经讲完的。Okay. OK， 今天到这里。Final questions. Any final questions? 有没有 Ai có thắc mắc gì không? 现在最后的一个问题。Okay. Then we stop here today.